Tiểu mỹ nhân Vu Thiền Thiền lên bờ tìm cha để cứu em trai. Được ông bà nội và cô chú hết mực cưng chiều. Hai người anh trai đem hết quà bánh và tiền lì xì cho bé. Ngay cả nhà họ Hoắc vốn là đối thủ cũng thương yêu Thiền Thiền như con gái ruột, xây hẳn một thủy cung cho Thiền Thiền. Âm mưu của nhà họ Mạc đang đến gần, hãy khóc là rơi ra ngọc trai, đụng nước là biến thành cái đuôi nhỏ. Thiền Thiền liệu có thể giữ kín bí mật của mình không? Nơi sâu thẳm dưới Nam Hải, Nguyệt Lạc Uyên, Lan Tâm, tộc giao nhân cuối cùng đã ẩn cư ở nơi này ngàn năm. Lan Khê sắp bước vào thời kỳ ngủ đông, gương mặt tuyệt mỹ mang theo vẻ mệt mỏi và không nỡ. Thiền Thiền, mẹ sắp đi ngủ rồi, con nhất định không được chạy lung tung, tuyệt đối không được rời khỏi Nguyệt Lạc Uyên, biết chưa? Mẹ yên tâm đi ạ. Bé con nhất định sẽ ngoan ngoãn. Lan Khê cuối cùng cũng an tâm khép hai mắt lại. Thiền Thiền nằm bên cạnh giường canh giữ rất lâu, cho đến khi nhịp tim của mẹ trở nên chậm rãi và nặng nề, hoàn toàn bước vào kỳ ngủ đông. Mẹ cuối cùng cũng ngủ thiếp đi rồi. Thiền Thiền hôn một cái lên trán Lan Khê, gương mặt nhỏ nhắn tràn đầy vẻ lo lắng và mềm lòng. Bé quay người bơi đến bên cạnh một túi noãn, qua lớp màng mềm bán trong suốt đó, có thể thấy bên trong đang lơ lửng có rút một phôi thai người cá nhỏ xíu. Em trai ơi, chị phải đi tìm ba đây. Đợi tìm thấy ba của chúng ta rồi, em có thể ra ngoài được rồi. Ngoan ngoãn đợi chị nhé. Cái bóng đen nhỏ trong túi noãn khẽ cử động một chút, giống như đang trả lời bé vậy. Thiền Thiền kéo chiếc hộp báu vật của mình từ dưới gầm giường ra. Bên trong là tất cả gia tài của bé, những viên giao châu tròn trịa, một viên huyết giao châu quý hiếm, còn có vài viên đá quý mà bé nhặt được dưới đáy biển. Thiền Thiền cẩn thận đem những món báu vật tất cả bỏ vào trong chiếc túi vỏ sò nhỏ của mình. Vừa ra đến cửa, bên ngoài đã có một vòng các bạn nhỏ vây quanh. Thiền Thiền, cậu thật sự muốn đi lên phía trên sao? Phía trên nguy hiểm lắm. Con người là một loại sinh vật tà ác và tham ăn. Chỉ có tìm được ba thì em trai mới có thể nở ra. Mẹ có vẻ rất sợ gặp ba, cho nên bé bắt buộc phải đi. Bé sẽ rất cẩn thận mà. Còn có Chân Chân đi cùng bé nữa. Thiền Thiền, chúng tớ sẽ thay cậu trông chừng Lan Khê và em trai. Cậu cứ yên tâm đi. Phào Phào, cảm ơn cậu. Thiền Thiền, tớ không nỡ xa cậu đâu. Chúng ta chưa từng rời xa nhau bao giờ. Miên Miên đừng khóc. Đợi tớ về sẽ mang quà trên mặt đất cho các cậu. Vậy chúng tớ sẽ đợi cậu. Các bạn nhỏ tạm biệt nhau. Thiền Thiền không ngoảnh lại mà bơi thẳng lên vùng biển Đông. Một chú cá heo có một cái bọc nhỏ đã đợi sẵn ở đó. Chân Chân, đợi lâu chưa? Cũng không lâu lắm, chỉ mới xoay được 180 vòng thôi. Thiền Thiền, tớ nói cho cậu hay, ông rùa đã kể cho tớ nghe rất nhiều quy tắc của thế giới loài người. Tớ còn học được phép hóa hình từ tộc trưởng nữa. Đợi đến đất liền, tớ có thể biến thành một con người cao lớn vạm vỡ, bảo vệ cậu, đảm bảo không ai có thể ăn hiếp được cậu đâu. Chân Chân, cậu giỏi thật đó. Chuyện đó là đương nhiên. Tớ là người có sức chiến đấu mạnh nhất gia đình cá heo, và cũng là người thông minh nhất. Hai bạn nhỏ vừa bơi vừa trò chuyện, nhân lúc đêm tối vượt mặt nước, đi ra bãi cát mềm mại. Thiền Thiền lần đầu tiên đến đất liền, cảm nhận làn gió nhẹ thổi qua người mang theo sự ấm áp, không kìm được mà cười khúc khích. Thiền Thiền, tớ sắp biến hình đây. Quanh người Chân Chân tỏa ra một đường ánh sáng trắng. Khi ánh sáng tan đi, một chú mèo mướp nhỏ đứng trên bãi cát, lông xù xù, tròn vo. Đất liền ơi, Chân Chân tới đây. Chân Chân vừa định chiêm ngưỡng cơ thể con người vạm vỡ của mình, cúi đầu nhìn lại thì thấy hai cái chân ngắn mập mạp. Oa, cậu đáng yêu quá. Không đúng, cách mở này không đúng rồi. Đã bảo là con người cao lớn vạm vỡ cơ mà. Sao tớ lại biến thành một con vật lông xù thế này? Chân Chân cúi đầu nhìn kỹ bản thân mình, bộ lông xen kẽ màu cam trắng và móng vuốt, đôi mắt to tròn. Thì ra Thiền Thiền à, tớ biến thành một con hổ rồi. Hổ là cái gì? Cá à? Hổ không phải là cá, là vua của muôn thú trên mặt đất, còn mạnh hơn con người gấp nhiều lần, còn lợi hại hơn gà rừng sao? Đừng nhắc đến mấy thứ lang thang đó nữa. Ha ha, được rồi. Nhưng mà tại sao cậu lại nhỏ xíu như vậy? Không phải càng lớn thì càng lợi hại sao? Chắc là vì hiện tại tớ vẫn còn là một con hổ con. Thì ra là thế. Chân Chân từ trong bọc đồ của mình thả ra một bộ quần áo nhỏ rách rưới, đặt trước mặt Thiền Thiền. Thiền Thiền, ông rùa nói tuyệt đối không được để con người nhìn thấy đuôi của cậu. Mau thay bộ này vào đi. Nhưng mà bộ đồ này xấu quá đi. Đây là phong cách cái bang đang thịnh hành nhất thế giới loài người đó. Rách rưới mới là cao cấp. Vậy được rồi, Thiền Thiền tin lời. Bé mặc quần áo vào rồi nhắm mắt lại. Cái đuôi cá mập mạp xinh đẹp tỏa ra ánh sáng vàng nhạt, một lát sau biến thành hai cái chân mập mạp. Thiền Thiền cúi đầu nhìn cái chân mới mọc của mình, thấy lạ lắm vô cùng. Bé có chân rồi. Bé thử đứng dậy, nhưng bạch một cái liền ngã nhào. Chân không dễ dùng bằng đuôi nhỏ. Thiền Thiền, con người đi bộ đều là bước một chân trước, sau đó mới bước chân kia.
Cậu thử xem. Thiền Thiền gật gật đầu. Vì để tìm ba, có khó khăn đến mấy cũng phải học. Bé có huyết thống người cá, cũng có một nửa gen của con người. Bò dậy học một lát, quả nhiên đã có thể đi lạo đảo được rồi. Biết đi rồi. Thiền Thiền, cậu giỏi quá đi. Chuân Chuân, bây giờ chúng ta đi đâu tìm ba của bé đây? Trên đất liền, nơi nào có ánh sáng thì nơi đó có con người. Chuân Chuân ngẩng đầu nhìn ánh đèn phía xa. Chúng ta qua bên kia xem thử trước. Được. Một cô bé mặc đồ rách rưới và một chú mèo mướp men theo bãi cát đi về phía khu dân cư. Thiền Thiền và Chuân Chuân nhìn ngắm phổ xá con người đầy mới lạ. Thấy lạ lắm không cùng. Chuân Chuân, sao không thấy con người nào hết vậy? Những sinh vật hai chân đó không giống sinh vật biển sâu. Họ có quy luật nghỉ ngơi thống nhất. Bây giờ là thời gian nghỉ ngơi tập thể của họ. Thì ra là vậy. Lúc này hai bạn nhỏ đi ngang qua một chiếc xe đậu bên đường. Vẻ ngoài là một chiếc ông tô nhỏ đáng yêu. Chuân Chuân, bé thấy hình như nó có chút hẹo rồi. Thiền Thiền, đây không phải sinh vật, là công cụ di chuyển của con người. Tốc độ còn nhanh hơn chúng ta nữa. Hóa ra là vậy, hèn gì bé không cảm nhận được nhịp tim và hơi thở của nó. Không biết đã đi bao lâu, bụng của Thiền Thiền bắt đầu kêu dồn dột. Chuân Chuân, tớ đói quá, tớ cũng đói. Hai bạn nhỏ ngửi thấy mùi thức ăn. Dọc đường lục lọi thùng rác, Thiền Thiền nhai một mẩu giấy gói, vẻ mặt đầy chê bai. Đồ của con người khó ăn quá đi. Chuân Chuân từ bên trong bới ra được nửa cây xúc xích, rồi bắt đầu ăn. Tớ thấy cũng không tệ, mùi vị rất nồng nàn và hăng hái. Lúc này, một người đàn ông nồng nặc mùi rượu đi tới. Thấy Thiền Thiền xinh xắn khác thường. Bé con, ba mẹ con đâu rồi? Mẹ đang ở một nơi rất xa. Bé đang định đi tìm ba đây. Vậy chú dẫn con đi tìm ba có được không? Chú còn mua cho con thật nhiều món ngon như hàm đến bơ đến cơ, cổ đến ca, gà rán. Muốn ăn gì chú mua nấy. Thiền Thiền, không được đâu. Ở trên đất liền, tuyệt đối không được tùy tiện tin lời người lạ. Thiền Thiền gật gật đầu, lùi lại một bước. Bé không cần đâu. Sắc mặt người đàn ông lập tức thay đổi, chộp lấy cánh tay Thiền Thiền rồi xách bé lên. Buông bé ra. Thiền Thiền. Chuân Chuân nhảy vọt lên người gã đàn ông, giơ cái chân mập mạp xù lông ra, cào mạnh một cái. Trên mặt gã đàn ông tức khắc xuất hiện ba vệt xi dâu. Anh, cái con xúc sinh này. Chuân Chuân còn chưa quen với cơ thể mới này, né tránh không kịp, liền bị gã đàn ông túm lấy quăng đi. Thiền Thiền, chạy mau, tên người này mạnh quá. Hiện tại tớ đánh không lại hắn. Mau quay về biển đi. Đừng lo cho tớ. Tiểu mỹ nhân ngư đến đất liền, vừa tìm được ba thì ba của bé sắp hẹo rồi. Mau quay về biển đi. Đừng lo cho tớ. Thiền Thiền sợ hãi tột cùng, nhưng bé không thể bỏ mặc bạn được. Chú mau buông Chuân Chuân ra. Gã đàn ông quăng Chuân Chuân ra rồi lao về phía Thiền Thiền. Một chân của Chuân Chuân đã bị gãy, nhưng vẫn cố gắng gượng đứng dậy, đi khập khiễng muốn xông lên phía trước. Nhưng còn chưa đợi Chuân Chuân tham chiến, gã đàn ông đã nằm bẹp dưới đất với gương mặt bầm dập. Thiền Thiền đứng bên cạnh, có chút ngơ ngác. Tên người này rõ ràng rất yếu mà. Sức của hắn nhỏ xíu hà. Chuân Chuân im lặng. Một lúc sau, có lẽ vì tớ vẫn còn là một con hổ con nên mới đánh không lại hắn. Thiền Thiền, đợi tớ lớn rồi sẽ có thể bảo vệ cậu. À vâng. Vậy bây giờ bé bảo vệ cậu. Chuân Chuân thấy hơi hổ thẹn. Thiền Thiền nhìn Chuân Chuân đang đi khập khiễng, cắn đầu ngón tay, nhỏ một giọt xi dâu vào vết thương trên chân Chuân Chuân. Vết thương lành lại thấy rõ bằng mắt thường. Cảm ơn cậu, Thiền Thiền. Không có chi, chúng ta là bạn tốt mà. Nhưng mà Thiền Thiền, cậu nhất định phải nhớ kỹ, tuyệt đối không được ở trước mặt con người lộ ra năng lực của cậu. Bé biết rồi. Chúng ta mau đi tìm ba thôi. Đợi đã. Chuân Chuân đi đến bên cạnh gã đàn ông, nhấc chân sau lên tè một bãi vào mặt hắn. Được rồi, đi thôi. Hai bạn nhỏ vừa đi ra không xa, phía sau bỗng vang lên tiếng phanh xe chói tai. Ngay sau đó là một tiếng ầm, một tiếng nổ lớn vang trời, làm Thiền Thiền và Chuân Chuân sợ đến run bần bật. Họ vội vàng quay đầu lại, chỉ thấy cách đó không xa, một chiếc xe thể thao lật ngửa 4 bánh giữa đường, bốc lên từng làn khói đen. Bên cạnh xe, một chú mèo hoang bẩn thỉu đang sợ hãi run rẩy. Oa, thảm quá đi, chúng ta qua đó xem thử. Hai bạn nhỏ đánh bạo tiến lại gần. Qua lóc kính phía sau đã vỡ vụn, Thiền Thiền nhìn thấy một người đàn ông bất tỉnh trên ghế lái. Chuân Chuân, bé thấy hình như đó là ba của bé. Cái gì? Cậu chắc không? Chắc là không sai đâu. Chú ấy rất giống người trên bức họa của mẹ. Hơn nữa bé còn có cảm ứng người thân rất yếu ớt với chú ấy. Thiền Thiền đưa bàn tay nhỏ nhắn nắm lấy cánh cửa xe bị biến dạng, dùng lực xoay một cái, cánh cửa xe kiên cố vậy mà bị bé trực tiếp giật phăng ra, sau đó lại chui vào trong xe. Hi hục kéo Phó Thành Vũ ra ngoài. Cú kéo mạnh khiến Phó Thành Vũ đau đớn rên rỉ một tiếng, khó khăn mở mắt ra. Trong tầm mắt mờ ảo, anh nhìn thấy một cô bé xinh xắn như Tạc Từ Ngọc. Ba ơi, tỉnh dậy đi ạ.
Ba ơi, ba tỉnh lại đi. Phó Thành Vũ một chữ cũng không nói nên lời, mí mắt nặng trĩu lại ngất đi lần nữa. Khả năng cảm nhận của giao nhân cho Thiền Thiền biết, hơi thở và nhịp tim của người đàn ông này càng lúc càng yếu, gần như sắp biến mất rồi. Sao lại như vậy được? Chỉ vừa mới tìm thấy ba thôi mà. Ba sắp hẻo rồi sao? Sự sợ hãi và bi thương to lớn tức khắc nhấn chìm bé. Ba ơi, ba đừng hẹo mà. Ba của Thiền Thiền ơi, ba nhất định phải cố gắng lên nhé. Thiền Thiền không kìm lòng được nữa liền khóc giống lên. Những giọt nước mắt to tròn mất kiểm soát lăn dài, rơi xuống đất, biến thành từng viên giao châu tròn trịa trong suốt. Vừa khóc, một viên ngọc màu đỏ khác biệt lẫn trong những viên ngọc trong suốt rơi xuống. Trong màn đêm u tối, tỏa ra ánh sáng yếu ớt nhưng ấm áp. Mắt của Chân Chân lập tức đứng hình. Huyết giao châu, Thiền Thiền, là huyết giao châu đó. Đa số nước mắt của giao nhân là giao châu bình thường, vẻ ngoài không khác gì ngọc trai. Xác suất có được huyết giao châu tùy vào sự khác biệt của mỗi cá thể. Có người cá cả đời cũng không khóc ra được một viên huyết giao châu. Thiền Thiền nhặt viên ngọc đỏ ấm áp đó lên, trong đôi mắt khóc đỏ hoe lại bừng sáng hy vọng. Bé phải cứu ba của bé. Thiền Thiền, cậu thật sự nghĩ kỹ chưa? Những viên giao châu này cực kỳ quý giá đó. Chú ấy là ba của bé. Bé bắt buộc phải cứu chú ấy. Bé con cẩn thận đem viên huyết giao châu đó bỏ vào trong miệng Phó Thành Vũ. Tiếng nổ lớn của vụ tai nạn làm kinh động đến những người đi đường đêm khuya. Vài bóng người từ đằng xa chạy lại. Trời ạ, tông kiểu này thảm quá. Mau báo cảnh sát đi, sẽ lật thành ra thế này rồi. Ngươi còn sống không? Em gái nhỏ đừng sợ. Chú giúp cháu báo cảnh sát rồi. Đây là ba cháu sao? Thiền Thiền, lần đầu tiên thấy nhiều người bao quanh mình như vậy, có chút hoảng loạn. Ở Nguyệt Lạc Uyên lưu truyền rất nhiều câu chuyện, mỗi một câu chuyện đều đang cảnh báo họ. Con người là sinh vật nguy hiểm nhất hành tinh xanh. Một khi thân phận người cá bị phát hiện, thì kết quả nhất định là bị nhốt vào phòng thí nghiệm, bị dùng dụng cụ cắt da để nghiên cứu. Thiền Thiền nắm lấy Chân Chân trốn vào con hẻm tối bên cạnh, lén lút quan sát tình hình trên phố. Thiền Thiền vẫn không nhịn được mà rơi nước mắt. Ngọc trai nhỏ từng viên lăn ra. Chân Chân luống cuống tay chân giúp bé thu gom lại, nhét vào trong túi vỏ sò nhỏ, không được lãng phí. Thiền Thiền, cậu đừng lo, ba cậu đã nuốt huyết giao châu của cậu rồi, nhất định sẽ không sao đâu. Nhưng bé chỉ có một nửa huyết thống giao nhân. Huyết giao châu của bé thật sự cứu được mạng của ba sao? Nhất định là được mà. Cô bé 3 tuổi lang thang trên đường phố, không một xu dính túi, dùng ngọc trai để đổi lấy sự ấm áp. Xe cứu thương hú còi lao tới, rồi lại hú còi rời đi mang người đàn ông đi mất. Đợi đến khi đám đông tản đi, Chân Chân mới lẻn về hiện trường vụ tai nạn, nhặt từng viên giao châu mà Thiền Thiền vừa khóc rơi ra. Cũng may lúc này trong lúc hỗn loạn, không ai chú ý đến những viên ngọc trai này. Chân Chân, ba bị cái xe trắng to đùng kia chở đi mất rồi. Chúng ta đi đâu tìm ba đây? Ba cậu chắc là được đưa đến bệnh viện rồi. Bệnh viện? Nghe thấy hai chữ này, gương mặt nhỏ nhắn của Thiền Thiền lập tức trở nên tái mét. Có phải đó chính là nơi sẽ bắt chúng ta lấy người cá ra làm thí nghiệm không? Hình như là vậy. Nhưng Thiền Thiền, cậu đừng sợ, chúng ta không vào trong, chỉ đợi ở ngoài thôi. Thế nào cũng đợi được ba cậu ra mà. Đến lúc đó chúng ta sẽ qua nhận người thân. Vậy chúng ta nghỉ ngơi một lát, đợi đến sáng rõ rồi đi tìm bệnh viện. Sáng sớm ngày hôm sau, Thiền Thiền từ trong hẻm đi ra. Bé chưa bao giờ nói chuyện với con người, lấy hết can đảm chặn một người qua đường trông có vẻ hiền lành. Di ơi, cho bé hỏi bệnh viện ở đâu ạ? Bệnh viện à? Gần đây nhất là bệnh viện số 3, cách đây không xa đâu. Giao lộ phía trước rẽ trái, qua 2 cái đèn xanh đèn đỏ nữa sẽ phải là tới. Bé con, cháu đi một mình à? Đến bệnh viện làm gì thế? Bé không đi một mình đâu ạ. Bé có Chân Chân, còn có cả ba nữa. Bé phải đến bệnh viện tìm ba. Vậy cháu định đi thế nào? Hay để dì đưa cháu đi nhé? Xe buýt đi 2 trạm là tới rồi. Không cần đâu, chúng bé tự đi. Được mà, thế sao được? Cháu còn nhỏ như vậy. Hay là dì đưa cháu đến đồn cảnh sát nhé? Thiền Thiền, không được đến đồn cảnh sát. Cậu không có thân phận trên đất liền, sẽ bị họ bắt lại đó. Đến lúc đó chúng ta sẽ bị lộ. Trong nhận thức của người cá, đồn cảnh sát trên mặt đất, bệnh viện, viện nghiên cứu là những nơi tuyệt đối không được đến. Không cần đâu ạ. Cảm ơn dì ạ. Thiền Thiền và Chân Chân co giò chạy biến, một hơi chạy thật xa. Người phụ nữ nhìn theo 2 cái bóng nhỏ xíu, bất lực lắc đầu. Người con người đúng là khó đoán. Chúng ta nhất định phải hết sức cẩn thận đề phòng. Đột nhiên một mùi hương me hoặc bay tới. Thiền Thiền và Chân Chân nhìn theo mùi hương đó, thấy đó là một quầy đồ ăn vặt. Chân Chân, tớ đói quá. Lên bờ tới giờ vẫn chưa được ăn cá nữa. Tớ cũng đói quá. Chúng ta qua xem thử đi. Hai bạn nhỏ tiến lại gần quầy đồ ăn, thấy mùi dầu mỡ thơm phức, nước miếng sắp chảy ra luôn rồi. Bé con có muốn mua bánh ham đến bờ đến cơ 10 tệ 2 cái. Thiền Thiền từ trong túi vỏ xó móc ra 2 viên ngọc trai nhỏ. Bé chỉ có cái này thôi.
Có thể đổi lấy 2 cái bánh không ạ? Chủ quầy nhìn thấy mấy viên ngọc trai, cứ ngỡ là hạt nhựa đồ chơi, lập tức thay đổi sắc mặt. Đi, không mua thì đừng ra chỗ khác mà chơi. Đừng có cản trở tôi làm ăn. Thiền Thiền thất vọng cúi đầu. Bụng kêu càng dữ dội hơn. Chuân, bé ấy nói ngọc trai của bé không được. Ông rùa nói, con người cũng rất thích ngọc trai của chúng ta mà. Ở dưới đáy biển, Giao Châu là tiền tệ đó. Dùng được vào rất nhiều việc. Thiền Thiền là bà ta không biết nhìn hàng thôi. Hơn nữa ở trên mặt đất, hình như chỉ dùng tiền của con người mới có thể mua được đồ. Nhưng mà bé không có tiền. Chúng ta mau đi tìm ba của cậu đi. Đợi tìm thấy ba rồi, ba có thể mua bánh cho chúng ta ăn. Vậy chúng ta mau đi thôi. Hai bạn nhỏ theo chỉ dẫn lại hỏi thăm dọc đường. Cuối cùng cũng tìm thấy bệnh viện số 3. Buổi trưa, Phó Thành Vũ tỉnh lại trong phòng VIP ra liền thấy một vòng người vây quanh giường. Thành Vũ à, con tỉnh rồi. Cảm tạ trời đất, con làm cả nhà sợ. Sao tự dưng lại bị tai nạn xe vậy? Phó Thành Vũ cố gắng nhớ lại. Hình như là con muốn né một con mèo nhỏ lao ra từ ven đường. Bên cửa hàng báo xe hỏng nặng quá, báo phế luôn rồi. Số con cũng lớn thật. Trên người không có lấy một vết thương, cũng coi như là phúc báo do cứu con mèo đó. Phó Thành Vũ cảm thấy bản thân trái lại mệt mỏi ra ngoài chạy 10.000 mét nữa. Đúng rồi, cô bé đó đâu? Cô bé nào? Con nhớ sau khi tai nạn, có một cô bé khóc lóc gọi con là ba. Chẳng nghe thấy có cô bé nào cả. Chẳng lẽ con nằm mơ sao? Anh mà có con được à? Em không tin. Xem ra người không bị thương, mà là cái đầu bị va đập hỏng rồi. Phó Thành Vũ luôn cảm thấy cô bé đó tuyệt đối không phải là tại một con hẻm bỏ hoang cạnh bệnh viện số 3. Thiền Thiền và bạn đã ở lại đây mấy ngày rồi. Mỗi ngày khi bệnh viện đông người qua lại, Chuân lại canh ở cửa bệnh viện, để ý quan sát dòng người ra vào. Mấy ngày nay Thiền Thiền học theo những người nhặt ve chai gần đó, nhặt chai lọ và bìa các đến tông trong thùng rác, đem đi bán lấy tiền mua đồ ăn. Xung quanh bệnh viện có rất nhiều người nhà gia đình khó khăn cũng trải chiếu nằm bên ngoài bệnh viện. Bụi bẩn lấm lem gương mặt nhỏ nhắn xinh đẹp của Thiền Thiền. Vì vậy, người qua đường thấy là con nhà bệnh nhân nào đó. Không ai cảm thấy quá kỳ lạ. Cô bé lang thang nhặt rác trên phố, cuối cùng cũng tìm thấy người nhà của mình. Thiền Thiền nhặt chai lọ và bìa cắt đến tông, đem đến trạm thu mua phế liệu bán lấy tiền. Một cái chai được 2 hào. Cơm cả ngày mới đổi được 2 cái màn thầu. Sức ăn của bé và Chuân đều rất lớn, tiền bán được chỉ đủ mua màn thầu, căn bản là không đủ no. Thiền Thiền, hôm nay cậu chắc cái này cho cậu ăn nè. Không đâu, cậu ăn nhiều một chút đi. Bé là em bé mập mạp mà. Chuân ơi, sao bà vẫn còn chưa ra nữa? Có phải huyết Giao Châu của bé không có tác dụng không? Bà đã đăng xuất rồi sao? Thiền Thiền, cậu đừng có gấp. Lũ sinh vật 2 chân luôn hay làm quá lên như vậy nhất định là không có chuyện gì đâu. Hơn nữa khả năng tự chữa lành cũng khá yếu. Chỉ cần ốm một chút thôi là phải ở cái nơi gọi là bệnh viện này tận 10 ngày. Nửa tháng lận, nên chắc chắn cha của cháu vẫn chưa xuất viện đâu. Con nhớ mẹ quá. Nhớ ông ngoại bà ngoại nữa. Nhớ cậu và bọt biển. Muốn ăn canh biển không nóng, thạch biển sâu và bánh rong biển, cả tôm anh đào trắng ngọt lịm nữa. Bé nhớ tất cả mọi thứ thuộc về đại dương. Chuân nhìn khuôn mặt nhỏ nhắn tủi thân của Thiền Thiền, trong lòng cũng thấy chẳng dễ chịu gì. Hay là chúng ta quay về trước đi, nghỉ ngơi một thời gian rồi lại đến tìm cha cháu. Thiền Thiền lắc đầu, ánh mắt kiên định. Khó khăn lắm mới có tung tích của cha. Nếu bây giờ mà bỏ cuộc, lần sau càng không biết phải tìm từ đâu nữa. Ngày hôm đó Chuân lại đến cổng bệnh viện canh chừng. Thiền Thiền tiếp tục đi bới thùng rác ở gần đó. Hôm nay bé đi xa hơn một chút. Em cũng đến đây nhặt rác hả? Thiền Thiền ngẩng đầu, thấy một cô bé cũng đang xách một chiếc túi, bên trong đầy ắp chai nhựa và vỏ hộp giấy. Vâng ạ, cha em đang ở bệnh viện số 3. Em gái nhỏ ơi, cha em nhất định sẽ khỏe lại thôi. Nhưng mà đã mấy ngày rồi em không được gặp cha. Sao lại thế được? Em không vào bệnh viện thăm cha sao? Thiền Thiền nhớ lời ông rùa từng nói, trẻ con của loài người đa số đều rất đơn thuần và lương thiện. Nên bé đã kể cho cô bé kia nghe em sống cùng với mẹ, đến đây để tìm cha. Vừa mới tìm thấy cha thì cha bị va chạm xe phải vào viện. Em không dám vào bệnh viện tìm cha, nên muốn đợi cha tự đi ra. Nhưng em cứ đợi thế này cũng không phải là cách đâu. Hay là để chị giúp em đi hỏi thử nhé. Đôi mắt Thiền Thiền sáng lên. Bé gật đầu. Vậy cha em tên là gì? Em không biết tên thì khó giải quyết lắm đấy. Cha em bị tai nạn giao thông rồi đưa vào viện này nào. Thiền Thiền bấm ngón tay nhớ lại. Mặt trời mọc lên, lại lặn xuống đã được 5 lần rồi. Hạ Hân Hân đã hiểu tình hình. Thế này đi em gái nhỏ,
Chị đưa em đến đồn cảnh sát. Tai nạn giao thông đều sẽ có ghi chép lại. Để cảnh sát giúp em tìm tra nhé. Thiền Thiền giật mình lùi lại một bước. Không, đừng đến đồn cảnh sát. Tại sao chứ? Thì là không được đi mà. Vậy để chị đi hỏi cho. Em cứ ở bên ngoài đợi nhé. Sau đó chị sẽ vào bệnh viện hỏi tình hình của cha em. Được không nào? Thiền Thiền do dự một chút. Nhìn ánh mắt chân thành của Hạ Hân Hân, cuối cùng cũng gật đầu. Em cảm ơn chị ạ. Chị tên là Hạ Hân Hân. Còn em tên là gì? Em tên là Thiền Thiền. Hai người đi bán hết chỗ phế liệu xong, đến cổng bệnh viện gọi Chuân Chuân, rồi cùng nhau đi về phía đồn cảnh sát. Lại đi ngang qua quầy bán đồ ăn vặt đó. Cái bụng của Thiền Thiền không thể không chế được mà kêu lên ùng ục. Em gái nhỏ, có phải em đói rồi không? Để chị mời em ăn ham đến bờ đến gờ nhé. Nhưng em chỉ có 3 đồng thôi. Chị mời em mà. Chị có tận hơn 50 đồng lận. Là ông nội cho chị đấy. Nhưng mà, đừng nhức nhị gì nữa. Hay là cứ coi như chị cho em mượn đi. Đợi em tìm được cha rồi trả lại tiền cho chị sau. Vậy em cảm ơn chị Hân Hân. Hạ Hân Hân dắt Thiền Thiền vào cửa hàng, mua 2 suất gà rán ham đến bờ đến gơ kèm nước trái cây. Thiền Thiền và Chuân Chuân chia nhau ăn. Đây là lần đầu tiên bé được ăn món có hương vị thế này. Lần đầu tiên được uống nước trái cây ngọt như vậy. Bé cảm thấy đây chính là thứ ngon nhất trên đời này. Chuân Chuân cũng ăn ngấu nghiến đến mức muốn rơi nước mắt. Hân Hân thấy Thiền Thiền chia một nửa cho mèo con, nên đã nhường hết phần gà rán của mình cho Thiền Thiền. Chị Hân Hân, em cảm ơn chị. Không có gì đâu, dù sao chị cũng không ăn hết được. Mau ăn đi. Mấy đứa ăn xong thì tiếp tục đi bộ đến đồn cảnh sát. Đến trước cổng đồn cảnh sát, Phó Thành Vũ trong lòng vẫn đang nghĩ về ngày hôm đó. Những hình ảnh mờ nhạt trong trí nhớ. Cô bé đó chắc chắn không phải là ảo giác của mình. Giao lộ này chắc là có camera giám sát. Mình vào kiểm tra một chút là biết ngay. Cha ơi! Phó Thành Vũ giật mình quay đầu lại, thấy phía sau có 2 đứa nhỏ đang đứng. Khuôn mặt nhỏ nhắn đáng yêu này chính là cha bé sao? Bé con Tiểu Tiên Cá đã đến đất liền. Cuối cùng cũng tìm thấy người nhà của mình, nhưng lại nhận nhầm cha mất rồi. Bé con, ngày hôm đó có phải là cháu không? Đúng à? Cha ơi, là bé con đây. Cha ơi, bé con cuối cùng cũng tìm được cha rồi. Bé ngoan, mấy ngày nay cha cũng luôn tìm con đấy. Sao con lại ra nông nỗi này? Bé con không đợi được cha nên đi nhặt rác trên phố ạ. Lồng ngực Phó Thành Vũ như bị ai đó bóp nghẹt. Nhặt rác sao? Con gái của bổn thiếu gia mà lại phải đi nhặt rác bên ngoài ư? Bé ngoan, sau này con có cha rồi, cha sẽ mua cho con quần áo đẹp, mua thật nhiều đồ ăn ngon. Sẽ không bao giờ để con phải đi nhặt rác nữa. Thật không ạ? Đương nhiên là thật rồi. Cha nói lời giữ lời. Một em bé đáng yêu thế này lại còn có khả năng là người đã cứu mạng mình. Dù bé có là Tiểu Miêu yêu hay là con của mình với người phụ nữ khác, thậm chí kể cả chẳng có chút quan hệ máu mủ nào, thì sau này cũng đều là con gái ruột của Phó Thành Vũ này. Hân Hân đứng bên cạnh, lặng lẽ nhìn Phó Thành Vũ và Thiền Thiền nhận nhau. Cô bé nghĩ đến cha mẹ của mình, cảm thấy rất ngưỡng mộ, nhưng không muốn làm phiền nên đã âm thầm quay người rời đi. Đúng rồi bé con, mẹ của con đâu? Mẹ đang ở Thiền Thiền. Di Lan Khê đang ở dưới đáy biển. Chuyện ngủ đông tạm thời không thể nói ra được. Chuyện của bản thân cũng khoan hãy nói. Phải tìm hiểu rõ nhân phẩm của người cha này đã. Thiền Thiền suy nghĩ một chút, lập tức đổi ý. Mẹ ở nhà à? Bé con tự đi tìm cha thôi. Vậy sao mẹ con không cùng đi với con? Mẹ không dám đến ạ. Tại sao lại không dám đến? Em không biết. Chỉ là không dám đến thôi ạ. Được rồi, cha tạm thời không hỏi nữa. Nhưng sau này nếu có cơ hội, cha muốn được gặp mẹ con một lần. Nào bé ngoan. Con tên là gì? Bé con tên là Thiền Thiền. Tốt lắm, cha rất hạnh phúc. Sau này con sẽ tên là Phó Thiền Thiền. Theo cha về nhà nào. Cha ơi đợi một chút. Có một chị gái đã giúp đỡ bé con. Bé con muốn cảm ơn chị ấy. Con phải trả lại tiền cho chị ấy nữa. Thiền Thiền quay đầu lại, nhưng không thấy Hân Hân đâu. Chị Hân Hân đâu rồi ạ? Chuân Chuân cũng ngó nghiêng khắp nơi. Vừa nãy còn ở đây mà. Sao giờ biến mất rồi? Phó Thành Vũ bế Thiền Thiền tìm kiếm xung quanh, nhưng chẳng thấy ai cả. Bé con, chắc là chị ấy đi trước rồi. Nhưng con vẫn chưa nói lời tạm biệt với chị ấy, cũng chưa trả lại tiền nữa. Hay thế này, hôm nay chúng ta cứ về nhà trước đã. Con tắm rửa rồi ăn món gì ngon, sau đó ngủ một giấc thật ngon. Hôm khác cha sẽ đưa con quay lại đây tìm chị ấy. Được không nào? Dạ vâng ạ. Cha ơi, Chuân Chuân cũng muốn về nhà cùng bé con. Bạn ấy là bạn của bé con ạ. Phó Thành Vũ cúi đầu, lúc này mới chú ý thấy một chú mèo mướp nhỏ đang ngồi xổm dưới chân. Không vấn đề gì, Chuân Chuân cũng về nhà luôn nào. Cuối cùng cũng không phải nhịn đói nữa rồi. Phó Thành Vũ bế Thiền Thiền lên xe. Nửa tiếng sau, tại Phó gia lão trạch, Phó lão phu nhân và Phó lão gia thấy Phó Thành Vũ đang bế một cô bé vô cùng đáng yêu. Cả hai cùng lúc ngẩn người ra, không hiểu tại sao, chỉ cảm thấy trong lòng dâng lên một cảm giác nhẹ nhàng và vui vẻ lạ thường. Thành Vũ à, đứa bé này là... Đây chính là cô bé mà con đã kể đấy ạ. Bé tên là Thiền Thiền. Bắt đầu từ ngày hôm nay, bé sẽ là con gái rượu của con. Phó lão gia nhìn chằm chằm Thiền Thiền vài giây. Cũng lạ thật đấy. Thành Vũ,
Hôm đó anh nói anh có con gái tôi còn không tin. Nhưng bây giờ nhìn thấy đứa bé này, tôi lại cảm thấy bé chắc chắn là người nhà họ Phó mình. Lão phu nhân ghé sát lại, càng nhìn càng thấy thích. Mẹ cũng có cảm giác đó. Hơn nữa anh nhìn mũi và miệng của con bé này xem, giống hệt như đúc từ một khuôn với Thành Vũ vậy. Thiền Thiền vẫn chưa quen lắm với việc tiếp xúc với con người. Người trong lòng Phó Thành Vũ có chút căng thẳng. Nhiều người lớn quá, hơi đáng sợ một chút. Bé rúc sâu vào lòng Phó Thành Vũ. Bé ngoan, đây là ông nội và bà nội. Thiền Thiền rụt rè gọi một tiếng ông nội bà nội. Bé ngoan, con ngoan lắm. Đứa trẻ ngoan, nhưng mà Thành Vũ này, mẹ của Thiền Thiền đâu? Một mình nuôi nấng đứa trẻ lớn thế này thật không dễ dàng gì. Đúng vậy, cho dù anh không còn tình cảm với người ta thì cũng không được để họ chịu thiệt thòi đâu đấy. Vừa nói xong, Phó Minh Hy từ trên lầu đi xuống. Cô nhìn thấy Thiền Thiền thì sững người lại. Sau đó tiến lại gần quan sát kỹ lưỡng. Minh Hy, đây chính là cô bé mà anh đã kể đấy. Con gái anh đáng yêu không? Mắt và màu tóc của đứa trẻ này sao lại giống bạn gái cũ của anh cả thế nhỉ? Chẳng lẽ là ông anh ba ngốc nghếch này của mình nhầm rồi sao? Thế thì đúng là một trò cười rồi. Bé cưng ơi, làm sao con chắc chắn được đây chính là cha của con vậy? Bé con đã xem ảnh của cha mà mẹ cất giữ à? Chỉ dựa vào một tấm ảnh mà con đã dám chắc anh ấy là cha sao? Bé cưng à, có khi nào con nhận nhầm người rồi không? Đương nhiên là còn có chút cảm ứng huyết thống mờ nhạt nữa. Nhưng Thiền Thiền không thể nói ra. Tuy nhiên bây giờ Thiền Thiền đã gặp người nhà họ Phó. Đối với ông nội bà nội và cả cô út đều có cảm giác huyết thống nhàn nhạt. Bản thân bé cũng có chút bối rối. Phó Minh Hy, cô xéo sang một bên đi. Ngoài bổn thiếu ra đây, trên đời này còn ai có thể sinh ra được đứa con gái đáng yêu thế này chứ? Phó Minh Hy không thèm chấp Phó Thành Vũ, dịu dàng lên tiếng. Bé cưng à, có thể nói cho cô biết mẹ con tên là gì không? Mẹ của con tên là Lan Khê ạ. Đầu óc Phó Thành Vũ vang lên một tiếng ong. Sắc mặt anh sụp đổ thấy rõ bằng mắt thường. Phòng khách bỗng chốc trở nên im phăng phắc. Phó lão gia và Phó lão phu nhân nhìn nhau đầy ẩn ý. Lan Khê, người phụ nữ đã ở bên cạnh Phó Thường Ngạn nhiều năm trước. Người phụ nữ đã biến mất không dấu vết suốt một thời gian dài. Người phụ nữ suýt chút nữa đã khiến Phó Thường Ngạn phát điên. Cô bé 3 tuổi đã vượt bao gian khổ để tìm cha, nhưng cha của bé lại đối xử rất lạnh lùng với bé. Phó Minh Hy nhìn thấy khuôn mặt đen như nhọ nồi của Phó Thành Vũ thì sắp không nhịn được cười. Ba mẹ, hai người còn nhớ không? Chị Lan Khê chính là bạn gái cũ của anh cả đấy ạ. Sau đó đột nhiên có một ngày chị ấy mất tích. Đúng vậy. Chuyện này rốt cuộc là sao đây? Chẳng lẽ Thiền Thiền không phải con gái Thành Vũ, mà là con gái của Thường Ngạn sao? Em biết rồi. Anh cả và anh ba trông quá giống nhau. Bé con chỉ mới xem ảnh nên đã nhận nhầm người rồi. Chắc chắn là vậy rồi. Mẹ nhìn đôi mắt to và mái tóc này của Thiền Thiền xem. Chẳng phải là bản sao của chị Lan Khê sao? Không, chuyện này không thể nào. Cha nói vậy là có ý gì ạ? Bé con không phải con của cha sao? Hai cụ già lại chẳng hề bị ảnh hưởng gì cả. Dù sao thì Thiền Thiền cũng vẫn là cháu nội của họ. Phó Thành Vũ thì đã khóc nức nở đầy mặt. Hóa ra Thiền Thiền không phải tiểu miêu yêu gì cả, cũng không phải con của mình với người khác. Thành Vũ à, con khóc cái gì chứ? Cho dù Thiền Thiền không phải con gái con thì cũng là cháu gái con mà. Phó Thành Vũ nghĩ lại cũng thấy rất có lý. Bé ngoan, hình như chú không phải là cha của con rồi. Chú là chú ba của con. Vậy cha của con là ai ạ? Là anh cả của chú. Chú sẽ gọi video cho anh ấy ngay đây. Thiền Thiền mấy ngày nay đã thấy con người sử dụng điện thoại nên biết cái hộp nhỏ đó có thể gặp mặt người khác. Bé tràn đầy mong đợi và phấn khích. Cuộc gọi video đổ chuông rất lâu mới có người nhấc máy. Trên màn hình điện thoại hiện ra một khuôn mặt không chút cảm xúc. Chính là Phó Thường Ngạn. Minh Hy, có chuyện gì? Phó Minh Hy hướng camera về phía Thiền Thiền. Anh cả, cho anh một bất ngờ này. Mau nhìn em bé này xem. Thiền Thiền tò mò nhìn người bên trong khung hình. Thấy vẻ mặt lạnh lùng của người đàn ông đó cùng với ánh mắt thâm trầm, trong lòng bé thắt lại. Người này cảm giác thật đáng sợ. Cha, Phó Thường Ngạn nheo mắt nhìn khuôn mặt nhỏ nhắn kia, đôi mắt đó và cả mái tóc màu xanh mượt mà như rong biển kia nữa. Vẻ mặt anh không để lộ gì, nhưng trong lòng từ lâu đã dậy sóng dữ dội. Bé con, mẹ con đâu? Mẹ đang ở nhà ngủ ạ? Bé con tự đến đây tìm cha. Mẹ con ngủ ở đâu? Ở dưới đáy biển ạ. Nhưng Thiền Thiền giờ không thể nói ra. Bé mím chặt đôi môi nhỏ. Ây da, Thương Ngạn, anh xem anh kia, lần đầu gặp con gái. Sao anh chỉ hỏi chuyện của mẹ nó thế? Đúng đấy, bé con đừng buồn nhé, bé ngoan. Có một người cha như thế này thì con phải làm quen đi, nếu không sau này con sẽ buồn lòng không dứt được đâu. Đã có chú ba Thương rồi. Anh ba sao anh lại nói lời xỉa xói thế hả? Thưa, Ngạn à, sao con không nói chuyện với con gái con nhiều hơn một chút? Hỏi xem con bé mấy năm nay sống thế nào. Cha. Phó Thường Ngạn lại nhìn Thiền Thiền thêm một lúc. Cuối cùng anh cũng nói thêm một câu. Con mấy tuổi rồi? Bé con phá vỏ được 3 năm rưỡi rồi ạ. Sắc mặt Phó Thường Ngạn xa sầm xuống thấy rõ. Anh không nói gì thêm nữa. Anh cả, con gái anh đã tìm đến tận cửa rồi. Anh không định mau chóng về nước sao? Công việc của tôi chưa thể đi ngay được, tạm thời chưa về được. Cuộc gọi video trực tiếp bị ngắt. Thiền Thiền nhìn cái màn hình đã tối đen, cái miệng nhỏ dần dần mím lại, trong đôi mắt to tròn nhanh chóng phủ một lớp sương mờ.
Nước mắt trực chờ rơi xuống. Không được khóc, Thiền Thiền nhịn đi, nếu rơi ra ngọc trai là sẽ bị lộ mất. Thiền Thiền hít mạnh mũi một cái, cố gắng kìm nén nước mắt ngược vào trong. Vành mắt đỏ hoe, giống như một chú thỏ nhỏ vừa phải chịu uất ức tột cùng. Người nhà họ Phó nhìn mà lòng đau như cắt. Ôi cháu gái ngoan của bà, đừng chấp nhặt cái tên cha đó của con, nó vốn dĩ là một tảng băng trôi mà. Sinh ra đã không biết cười rồi, cũng tại cái khung nhỏ trên video đó nên nhìn không rõ đấy thôi. Đợi cha con về, thấy Thiền Thiền của chúng ta đáng yêu thế này, thương còn không hết ấy chứ. Phó Thành Vũ lại càng tức giận hơn. Bé con đừng buồn, chú nói cho con nghe này, nếu cái ông anh cả đó của chú không cần con thì chú sẽ nuôi con cả đời luôn. Thiền Thiền kìm nén nước mắt, gật đầu thật mạnh. Nếu không phải vì để cứu Thâm Thâm thì bé cũng chẳng thèm nhận cái người cha lạnh lùng đó đâu. Vẫn là chú tốt hơn, vừa dịu dàng lại vừa đẹp trai. Nhưng mà liệu có giống như lời bà nội nói không nhỉ? Khi cha gặp bé thì cha sẽ thích bé thôi. Trong lòng Thiền Thiền đối với Phó Thường Ngạn vẫn có một chút xíu mong chờ. Bé con, cô út cũng thương con nữa, cô sẽ mua cho con quần áo đẹp, mua cả đồ chơi nữa. Ấy ra, nhìn bé cưng của chúng ta lầm nem hết cả rồi này. Phó Minh Hy bề lấy Thiền Thiền từ tay Phó Thành Vũ. Đi thôi, cô dẫn con đi tắm rửa nhé. Thay một chiếc váy nhỏ thật xinh xắn, cô út cũng rất tốt, vừa xinh đẹp lại vừa thơm nữa. Phó Thành Vũ lập tức rút điện thoại ra, gọi một cuộc điện thoại đi. Hello, mang tất cả những mẫu quần áo trẻ em mới nhất của trung tâm thương mại dành cho bé gái từ 3 đến 5 tuổi. Mỗi màu lấy một bộ, giao đến Phó gia Lão Trạch trong vòng nửa tiếng. Thành Vũ, mẹ thấy Thiền Thiền còn mang theo một chú mèo nhỏ nữa. Trong nhà không có thức ăn cho mèo, con gọi điện cho cửa hàng thú cưng bảo họ gửi ít thức ăn và pet cho mèo sang đây đi. Chân chân của con không phải mèo đâu ạ. Là hổ nhỏ đấy ạ. À đúng đúng, là mắt bà già này kém quá rồi, đúng là hổ nhỏ thật. Bé ngoan à, chân chân vẫn còn là một chú hổ con, hệ tiêu hóa còn rất yếu, ăn thức ăn và pet dành cho mèo là hợp nhất đấy. Vậy con sẽ gọi cho cửa hàng thú cưng bảo họ giao tới ngay đây. Sau khi gọi điện xong, cả nhà vây quanh Thiền Thiền đi lên lầu. Thiền Thiền chọn một căn phòng ngủ, người giúp việc đã nhanh như chớp dọn dẹp toàn bộ căn phòng thành một căn phòng công chúa màu hồng. Như trong một giấc mơ, Tiểu Tiên cả đến đất liền và tìm thấy người thân, nhưng lại bị anh trai phát hiện ra thân phận người cá. Trong phòng tắm riêng của phòng Thiền Thiền đã chuẩn bị sẵn một bồn nước nóng lớn. Đến đây bé con, cô út giúp con tắm nhé. Phó Minh Hy định giúp Thiền Thiền cởi quần áo. Không được đâu ạ. Thiền Thiền lập tức giữ chặt quần áo mình, người nhỏ thót lại phía sau, thái độ rất kiên quyết. Bé con muốn tự tắm ạ. Bé không thể để bất cứ ai nhìn thấy cái đôi nhỏ của mình. Nhưng nếu Thiền Thiền tự tắm, cô sợ con sẽ bị sặc nước đấy. Thiền Thiền biết bơi mà, lúc nào bé cũng tự tắm hết ạ. Cũng không cần mẹ giúp đâu. Phó Minh Hy ngẩn người ra một lúc, sau đó mỉm cười. Được, Thiền Thiền của chúng ta lớn rồi nên muốn tự tắm đúng không? Vậy con cẩn thận nhé. Có chuyện gì thì cứ gọi cô. Nói xong cô liền khép cửa đi ra ngoài. Cửa phòng tắm vừa đóng lại, Thiền Thiền lập tức kéo chân chân nhảy vào bồn tắm. Hai sinh vật biến thành chú cá chép nhỏ và chú cá heo nhỏ. Mẹ ơi, vẫn là ở trong nước dễ chịu nhất. Mấy ngày rồi không được ngâm nước, tớ cảm thấy mình sắp khô héo đến nơi rồi. Đúng vậy, nhưng nước này không thoải mái bằng nước biển, lại còn bé quá, chẳng bơi lội gì được. Chân chân, cuối cùng tớ cũng tìm được cha rồi. Mặc dù trông ông ấy hơi lạnh lùng một chút, không sao đâu, đợi ông ấy về nhìn thấy cậu đáng yêu thế này, chắc chắn ông ấy sẽ thích cậu thôi. Đúng vậy, cha nhất định sẽ thích bé con. Hai nhóc tì chơi đùa thỏa thích trong phòng tắm. Nước bắn tung tóe khắp nơi. Dưới phòng khách, nhị thiếu gia nhà họ Phó là Phó Thừa Châu và vợ là Hứa Giao dắt theo hai cậu con trai là Phó Diên Triệt và Phó Diên Ngọc. Vừa bước vào cửa, Phó Diên Ngọc vừa vào cửa đã nhìn thấy rất nhiều quần áo mới, mắt sáng rực lên. Bà nội ơi, nhiều quần áo đẹp thế này đều là mua cho con ạ. Cho con cái gì hả thằng nhóc thối này? Đây toàn là đồ con gái thôi mà. Là mua cho em gái con đấy. Em gái ở đâu ra thế ạ? Mẹ lại sinh em gái nữa à? Mẹ sinh lúc nào chứ? Có hai cái ông trời con như tụi con là mẹ đủ mệt rồi. Thật sao à? Con có em gái rồi sao? Con của ai thế? Chắc chắn không phải của anh cả. Chẳng lẽ là của Thành Vũ sao? Em cũng mong là của mình lắm, nhưng là con gái anh Thường Ngạn đấy. Anh cả các con có con gái rồi. Hôm nay vừa được Thành Vũ đón về đây. Cả gia đình, mỗi người một câu kể lại chuyện vừa xảy ra. Nghe xong ai nấy đều vô cùng phấn khích. Em gái đang ở đâu thế ạ? Ơi, con muốn gặp em gái. Con muốn chơi với em gái. Em đang tắm rồi, sắp sáng ngay bây giờ đây. Tắm cũng được một lúc lâu rồi đấy. Minh Hy à, con mau lên xem sao đi, đừng để đứa nhỏ bị lạnh. Dạ được mẹ. Phó Minh Hy chọn một chiếc váy công chúa màu hồng, đến trước phòng Thiền Thiền, gõ cửa phòng tắm. Bé con ơi, con tắm xong chưa? Con xong ngay đây ạ. Mẹ mơ, cô lấy quần áo mới cho con rồi nè. Đợi con tắm xong cô sẽ giúp con mặc vào nhé. Dạ vâng ạ.
Bên trong vang lên một hồi tiếng, đó là những tiếng động vội vã lùng túng. Một lúc lâu sau, cửa mới mở ra một khe nhỏ. Cái đuôi nhỏ của Thiền Thiền đã biến lại thành đôi chân nhỏ mũm mĩm, trên người quấn một chiếc khăn tắm thật lớn. Phó Minh Hy giúp bé mặc chiếc váy nhỏ vào rồi dắt Thiền Thiền xuống lầu. Khi Thiền Thiền xuất hiện ở đại sảnh phó gia, cả nhà bỗng chốc im lặng hẳn đi. Ánh mắt của mọi người đều đổ dồn vào Thiền Thiền. Cô bé nhỏ nhắn diện một chiếc váy voan bồng bềnh, đôi mắt to tròn như chứa đựng cả một đại dương mênh mông, lấp lánh ánh sao. Đúng là một nàng công chúa nhỏ bước ra xinh đẹp quá. Em gái đáng yêu quá đi mất. Phó Thành Vũ ôm lấy lồng ngực mình. Tại sao chứ? Tại sao đây lại không phải tại sao đứa con gái đáng yêu như này lại không phải con mình nhỉ? Ông trời ơi! Thiền Thiền ơi, cô Út vừa quên lấy giày cho con rồi. Con xem đôi này có đẹp không? Cô Út đi vào cho con nhé. Con không đi giày đâu, chân con cần được thở. Nhưng mà chúng ta đều phải đi giày mà. Không đi giày sẽ bị xước chân đấy. Con sẽ bị nhiễm lạnh rồi đau bụng nữa. Phó Thành Vũ lấy ra một đôi giày vải nhẹ. Bé cưng, con xem đôi giày vải nhỏ chú chọn này thế nào? Vừa mềm mại thoáng khí lại còn đẹp nữa. Chúng ta đi thử nhé có được không? Bé không đi giày đâu. Bé không đi giày đâu. Thôi bỏ đi. Thiền Thiền muốn đi chân đất ở nhà thì cứ để con bé đi đi. Nhưng mà đi ra ngoài là phải đi giày vào đấy. Biết chưa nào? Mấy ngày nay Thiền Thiền đúng là thấy con người đều đi giày. Hơn nữa chân dẫm trên đường 11 măng đúng là hơi đau thật. Vâng ạ, ở nhà con đi chân đất, ra ngoài con sẽ đi giày. Ở góc phòng khách, Vũ Vương là người giúp việc đang dọn dẹp quần áo, lén lút quay về phòng giúp việc, lấy điện thoại ra gọi vào một số máy. Thưa ngài, cậu ta về rồi. Con gái của cô Lan Khê và đại thiếu gia. Hôm nay đã được cậu ba đưa về rồi. Phải để ý nó, xem nó có điểm gì khác biệt so với người bình thường hay không. Báo cáo cho tôi bất cứ lúc nào. Được rồi em gái. Anh là anh cả của em. Anh tên là Phó Diên Triệt. Năm nay anh học lớp 2. Em gái, anh là anh hai của em. Anh tên là Phó Diên Ngọc. Năm nay anh học lớp mầm non nhỡ. Thiền Thiền, chú là chú hai của con. Đây là thím hai của con. Con chào các anh ạ. Con chào chú thím ạ. Em gái, em đáng yêu thật đấy. Thực ra em là một nàng tiên cá nhỏ đúng không? Thiền Thiền lập tức đứng hình. Chị cảm thấy chất lỏng đỏ trong cơ thể như chảy ngược. Trong lòng dâng lên một nỗi sợ hãi. Tại sao chứ? Tại sao anh ấy lại nhìn ra ngay được vậy? Phải làm sao đây? Phải làm sao đây? Tiên cá nhỏ vừa mới tìm được người thân, đã bị người xấu để mắt tới rồi, muốn vạch trần thân phận của con bé. Chân Chân ở bên cạnh cũng sốt ruột chạy vòng quanh. Thiền Thiền, hay là chúng ta mau chạy đi thôi. Những người thân này của cậu, tuy rằng hiện tại nhìn thì đều rất tốt, nhưng không thể nhìn vẻ bề ngoài được. Lỡ như bọn họ đưa cậu đi. Con lại nói năng linh tinh cái gì thế hả? Xem em gái bị con dọa sợ rồi. Thiền Thiền ơi, anh trai con từ nhỏ đã có trí tưởng tượng phong phú, lúc nào cũng nói nhảm, con đừng để ý nó. Con thấy cũng là nói nhảm thật. Em gái rõ ràng là một người ngoài hành tinh nhỏ. Không phải tiên cá đâu, là người ngoài hành tinh. Người ngoài hành tinh xấu xí lắm. Em gái sinh thế này sao có thể là người ngoài hành tinh được? Nàng tiên cá không có thật đâu, nhưng người ngoài hành tinh thì có thật đấy. Nên lời anh nói mới là đúng. Hai đứa không được nói bậy nữa. Để yên cho em nó nghỉ ngơi đi. Anh Diên Triệt ơi, có phải anh nói linh tinh không ạ? Dọa chết mình rồi. Suýt chút nữa là tưởng bị lộ nhanh thế rồi chứ. Xem ra bổn Chuân đã đánh giá quá cao trí tuệ của con non loài người rồi. Trên bàn ăn của nhà họ Phó bày biện đủ loại món ăn, màu sắc rực rỡ bắt mắt. Thiền Thiền nhìn đến ngay người, đôi mắt to tròn như đá sa phan tràn đầy vẻ kinh ngạc. Thiền Thiền xem con thích ăn cái gì, để chú gắp cho. Bé cưng đừng khách sáo nhé. Đây chính là nhà của con mà. Thiền Thiền gật gật đầu, liếc mắt một cái đã khóa chặt món xinh đẹp nhất. Con muốn ăn cái màu hồng kia ạ. Phó Thành Vũ cắt cho Thiền Thiền một miếng lớn. Thiền Thiền ăn thử một miếng nhỏ, ngon quá. Ngon tuyệt cú mèo luôn. Chú ơi, cái này gọi là gì ạ? Người nhà họ Phó đều cảm thấy hơi xót xa. Bảo bối của nhà họ Phó mà đến cả bánh kem cũng không biết. Bé con, đây gọi là bánh kem dâu tây. Nếu con thích thì sau này ngày nào cũng có thể ăn. Thích ạ, ngon lắm. Bé muốn ăn hàng ngày luôn. Ngay cả món hố rong biển phát sáng mà bé yêu nhất, bây giờ cũng phải xếp sau bánh kem dâu tây rồi. Thiền Thiền ăn mấy miếng lớn là hết sạch một phần. Con vẫn muốn ăn nữa. Bé con ơi, còn nhiều món ngon lắm. Đừng chỉ ăn mỗi bánh kem, nếm thử món tôm hùm ba xi tần sốt phô mai này đi. Bé cưng ăn từ từ thôi. Sau này chúng ta muốn ăn gì thì ăn đấy. Muốn ăn bao nhiêu thì ăn bấy nhiêu. Chuân Chuân cũng được chăm sóc đặc biệt. Trong bát mèo là hạt và pết mèo nhập khẩu cao cấp. Nhưng Chuân Chuân luôn tự coi mình là hổ, nên có chút chê bai đồ ăn của mèo. Ngửi rồi liếm thử một cái, đôi mắt lập tức sáng rực lên. Tuy rằng bổn Chuân là một con hổ dũng mãnh, nhưng vẫn là con non nên ăn chút pết mèo bổ sung dinh dưỡng cũng không vấn đề gì. Trên bàn ăn, người nhà họ Phó nhìn sức ăn của Thiền Thiền, nụ cười trên mặt dần dần cứng đờ. Chú ơi, bé vẫn muốn ăn tôm hùm kia nữa ạ.
Bé cưng, con đã ăn 3 con tôm hùm rồi đấy. 3 con bào ngư hấp tỏi băm nữa. 2 con bồ câu quay. 1 bát bông cải xanh sốt dầu hào. 3 miếng thịt kho tàu và 2 cái sủi cảo tôm. Có phải là hơi nhiều quá rồi không con? Nhưng thứ này sau này ngày nào con cũng được ăn mà. Đừng để bị bội thực nhé. Bé không no đâu ạ. Bé từ nhỏ đã ăn nhiều như thế rồi. Vẫn còn có thể ăn thêm nhiều nữa. Phó lão phu nhân hoàn toàn không ngồi yên được nữa, trên mặt đầy vẻ lo lắng. Bé cưng, con mới có 3 tuổi rưỡi thôi. Đúng là ăn nhiều quá rồi đấy. Bà thấy hơi không yên tâm. Thành Vũ hay là ngày mai chúng ta đưa Thiển Thiển đi bệnh viện kiểm tra tổng quát đi. Vâng mẹ. 2 chữ bệnh viện như một tiếng sét đánh ngang tai, giáng xuống đầu Thiển Thiển và Chuân Chuân. Khuôn mặt nhỏ của Thiển Thiển trắng bệch đi. Con không muốn đi bệnh viện đâu. Thiển Thiển trốn vào lòng Phó Thành Vũ ở bên cạnh. Cả người đều run rẩy. Được, bé cưng ngoan nào, chúng ta không đi bệnh viện. Mẹ à, có một số người sức ăn đúng là khá lớn mà. Con nhớ chị Lan Khê ăn cũng không ít đâu. Thiển Thiển tự cảm thấy không khó chịu là được rồi. Được rồi Thiển Thiển à, bà nội cũng là vì lo cho sức khỏe của con thôi. Nếu bé cưng không muốn đi bệnh viện thì chúng ta tạm thời không đi nữa. Cơ thể có chỗ nào không thoải mái thì nhất định phải bảo với ông bà nội nhé. Thiển Thiển gật đầu lia lịa, con không thấy khó chịu ạ. Con người đáng sợ quá đi. Đến cả ăn no thôi cũng bị bắt đi bệnh viện. Sau này không dám ăn nhiều như thế nữa đâu. Buổi tối, Thiển Thiển và Chuân Chuân quay về phòng công chúa màu hồng. Trên giường trải chăn nhung thiên nga, mềm mại như những đám mây vậy. Thiển Thiển nhảy nhót trên đó vô cùng vui sướng. Chuân Chuân ơi, cái giường này nắm thích quá đi. Chúng ta cùng ngủ nhé. Được chứ. Thiển Thiển ra mở cửa. Hóa ra là Vú Vương. Tiểu thư nhỏ, để tôi chăm sóc cô tắm rửa rồi đi ngủ nhé. Con không cần đâu, con có thể tự tắm tự ngủ được ạ. Thế sao mà được chứ? Tôi đã xin ý kiến của lão phu nhân rồi. Từ nay về sau, việc ăn ở sinh hoạt của tiểu thư đều do tôi chăm sóc. Con không cần người chăm sóc đâu. Nhưng mà tiểu thư nhỏ ơi, cô mới có 3 tuổi rưỡi thôi mà. Vú Vương vừa nói vừa định xông vào phòng của Thiển Thiển. Thiển Thiển cuống quá liền dùng tay nhỏ đẩy nhẹ một cái. Nhưng không ngờ lại đẩy Vú Vương ngã ngửa ra sàn. Người này cũng yếu quá đi. Chẳng lẽ con người đều yếu đuối như vậy sao? Thiển Thiển, thể lực của con người đúng là không xuất sắc lắm. Nhưng bọn họ rất giỏi chế tạo và sử dụng các loại đồ chơi nguy hiểm. Ông nội của ông nội tớ, con từng thấy con người khơi mào chiến tranh trên đại dương. Rất nhiều sinh vật biển đã bị bay màu đấy. Họ đáng sợ lắm. Đó là những kẻ thống trị của hành tinh xanh này. Cô bé 3 tuổi lẹn ra ngoài chơi đêm, phát hiện một người anh trai bị bắt cóc. Vừa rồi, tiếng Vú Vương ngã xuống đã làm động tới Phó Thành Vũ và Phó Minh Hy. Cả hai người đều chạy tới. Vú Vương, có chuyện gì xảy ra thế? Thưa thiếu gia tiểu thư, lão phu nhân bảo tôi đến chăm sóc tiểu thư Thiển Thiển. Tôi muốn giúp cô bé tắm rửa, nhưng không ngờ lại bị cô bé đẩy ngã. Vú Vương, Thiển Thiển mới có 3 tuổi rưỡi thôi mà có thể đẩy ngã được một người lớn như bà sao? Tiểu thư, những gì tôi nói đều là thật mà. Tiểu thư Thiển Thiển khỏe lắm. Cô chú ơi, bé không cần người chăm sóc đâu ạ. Bé có thể tự làm được. Cô tin bé đi. Chiều nay bé cũng tự mình tắm rửa mà. Được rồi Vú Vương, bà lui xuống đi. Sau này bên chỗ Thiển Thiển không cần bà nữa. Tôi sẽ về nói lại với mẹ. Sau này Thiển Thiển sẽ do đích thân tôi chăm sóc. Vâng thưa cậu ba, anh ba. Em sẽ cùng anh chăm sóc Thiển Thiển. Bé con có chuyện gì không tiện tìm chú thì cứ đến tìm cô út nhé. Biết chưa nào? Vâng ạ, bé biết rồi. Được rồi bé con. Vậy chúng ta không làm phiền con nữa. Nghỉ ngơi sớm đi nhé. Thiển Thiển quay về phòng. Vừa mới định ngâm mình trong nước một chút thì cửa lại bị gõ. Em gái là anh đây. Còn có cả anh nữa. Thiển Thiển nhớ rõ 2 giọng nói này, là Phó Diên Triệt và Phó Diên Ngọc. Bé đi mở cửa, thấy 2 người anh đang ôm một đống đồ lớn. Thiển Thiển, bọn anh vào được không? Bọn anh mang đồ ăn ngon và đồ chơi hay tới cho em này. Thiển Thiển không có mấy sự đề phòng với trẻ con. Vâng ạ, các anh mau vào đi. Phó Diên Triệt đổ một bao tải lớn đồ ăn vặt xuống sàn. Khoai tây chiên, sô-cô-la, kẹo bánh bày đầy đất. Em gái, đây là những thứ anh thích ăn nhất, đều cho em hết đó. Cái này là sô-cô-la, ngọt lắm. Còn đây là que cay, ăn ngon cực luôn. Phó Diên Ngọc thì mang hết những món ăn chăm mân và xe đồ chơi yêu thích của mình tới. Em gái, đây là đồ chơi của anh, cho em chơi hết đó. Thiển Thiển nhìn 2 người anh với đôi mắt cảm thấy họ thật là đáng yêu quá chừng. Em cảm ơn các anh ạ. Còn có cái này nữa em gái, cho em hết này. Phó Diên Triệt và Phó Diên Ngọc đưa con lợn tiết kiệm đang ôm trên tay đến trước mặt Thiển Thiển. Anh ơi, cái này là gì thế ạ? Trong này là tiền bọn anh tiết kiệm mấy năm trời đấy. Em cầm lấy mà đi mua đồ ăn ngon, mua đồ chơi, mua quần áo đẹp nữa. Tiền là thứ rất quan trọng ở thế giới loài người đấy. 2 anh trai của cậu có thể đưa hết tiền tiết kiệm cho cậu, chứng tỏ họ rất thích người em gái là cậu đấy. Trong lòng Thiển Thiển thấy ấm áp vô cùng. Độ yêu thích đối với 2 người anh này lập tức tăng vọt. Vậy thì em không khách sáo đâu ạ.
Thiền Thiền ơi, con mèo của em đáng yêu quá. Nó tên là gì thế? Nó không phải là mèo đâu. Nó là hổ đó, tên nó là Chuân Chuân. Một con hổ rất thông minh đấy. Nhưng mà rõ ràng nó là một con mèo mướp vàng mà. Thiền Thiền nói là hổ thì nó là hổ. Anh nhìn hoa văn với ánh mắt này của nó xem. Đúng là có phong thái của chúa tể. Sơn Lâm thật đấy, đúng đúng, là hổ. Thiền Thiền ơi, bọn anh có thể chơi cùng con hổ của em không? Được chứ ạ? Chuân Chuân cũng bày tỏ sự thân thiện với hai người để mặc cho họ vuốt ve. Thiền Thiền em yên tâm đi, chuyện em là nàng tiên cá. Sau này anh sẽ giữ bí mật giúp em. Anh lại nói linh tinh cái gì thế hả? Thiền Thiền, rõ ràng là một người ngoài hành tinh nhỏ mà. Thiền Thiền nhìn Phó Diên Triệt và Phó Diên Ngọc đang cãi nhau, cười không được mà khóc cũng không xong. Hai người anh lại cùng Thiền Thiền chơi đồ chơi thêm một lúc nữa. Chuân ơi, chú 300. Hai người anh của tớ hình như đều là người tốt. Ông bà nội, chú hai thím hai hình như cũng đều khá tốt nhỉ. Nhưng mà con người rất giỏi ngụy trang đấy. Cần phải quan sát thêm nữa. Đặc biệt là người cha kia của cậu. Xem trong video thấy nhân phẩm đáng lo ngại lắm. Vừa nhắc đến Phó Thường Ngạn, khuôn mặt nhỏ của Thiền Thiền liền xịu xuống. Nếu thật sự không được thì chúng ta quay về Nguyệt Lạc Uyên đi. Tớ nhất định phải nhận lại cha. Phải có được sự yêu quý của cha mới cứu được mẹ. Hai đứa nhỏ đi ra ban công nhìn về phía xa. Thiền Thiền nhìn kìa. Từ đây có thể nhìn thấy biển của chúng mình. Tớ ngửi thấy mùi nước biển rồi. Đúng thế Chuân Chuân ơi. Chúng mình quay về biển ngâm mình một chút đi. Mấy ngày rồi không chạm vào nước biển. Tớ cảm thấy cơ thể sắp khô héo rồi. Sinh vật biển rời xa đại dương quá lâu thì cần phải quay về để nạp năng lượng đấy. Hai đứa nhỏ nói đi là đi luôn. Nhân lúc đêm tối lặng lẽ lẻn ra khỏi biệt thự nhà trên đường đi, một mùi hương nồng nàn bay tới, khiến hai đứa nhỏ thèm đến mức chảy cả nước miếng. Đáng tiếc quả tớ quên mang theo tiền rồi nên không mua được. Lần sau nhất định phải nhớ mang theo tiền ra ngoài nhé. Hai đứa nhỏ thấy một người đàn ông mua mấy con gà rán, ma xui quỷ khiến thế nào mà lại đi theo sau. Suốt dọc đường đi đến một khu nhà xưởng bỏ hoang, thấy người đàn ông đi vào một cánh cửa cũ nát. Lạ thật đấy, tại sao chúng mình lại đi theo tới tận đây nhỉ? Mùi thơm quá đi mất. Cứ thế mà đi theo đến đây lúc nào không hay. Chuân Chuân ơi, chúng mình mau đi thôi. Còn không ngoan ngoãn nữa, tao sẽ ném mày xuống biển cho cá mập ăn đấy. Thiền Thiền và Chuân Chuân giật bắn mình. Cả hai đều nhận ra đó chính là giọng nói của gã xây dựng. Người đó định cho ai ăn cá mập vậy? Tớ không biết, chẳng lẽ ông ta lại bắt đứa trẻ khác sao? Đi, chúng mình vào xem thử đi. Thiền Thiền và Chuân Chuân ghé sát vào cửa nhà xưởng. Cái đầu nhỏ ghé vào khe cửa lén nhìn vào trong, thấy dưới ánh đèn lờ mờ, ở trong góc có một cậu bé bị trói chặt tay chân, đang ngồi trên nền 11 măng lạnh lẽo. Cô bé 3 tuổi lẹn ra ngoài chơi đêm, cứu được một người anh trai bị bắt cóc. Đúng là oan gia ngõ hẹp. Thiền Thiền và Chuân lặng lẽ quan sát tình hình trong nhà xưởng, thấy người đàn ông mua gà rán gọi cúp điện thoại đi. Con trai ông đang ở trong tay tôi. Các người là ai? Con trai tôi đang ở đâu? Các người đã làm gì nó rồi? Yên tâm đi, hiện giờ nó vẫn trong vòng 3 ngày hãy chuẩn bị 30 triệu. Nếu không thì chúng tôi không dám bảo đảm. Đến lúc đó con trai ông sẽ gã liền hung hăng cúp điện. Bên ngoài khe cửa, cái đầu nhỏ của Thiền Thiền đầy những dấu hỏi chấm. Chuân Chuân ơi, họ đang làm gì? Ông nội rồi nói. Trong loài người có một loại kẻ xấu gọi là kẻ buôn người. Họ chuyên đi bắt cóc trẻ con, sau đó đòi gia đình đứa trẻ thật là nhiều tiền. Nếu không đưa tiền họ sẽ làm hại đứa trẻ đó. Tim Thiền Thiền thắt lại. Nhìn thấy người anh kia bị trói, cảm thấy chắc chắn là anh ấy đang đau lắm. Ánh mắt Thiền Thiền dừng lại trên bàn nhỏ. Con gà quay bóng loáng thơm phức. Cái bụng nhỏ của bé không tự chủ được mà kêu lên một tiếng. Chuân Chuân, tớ phải vào đánh bại hai kẻ xấu kia. Thiền Thiền nhà mình đúng là quá tốt bụng mà. Sau đó chúng mình có thể ăn cái món thịt thơm thơm kia rồi. Thiền Thiền nhà mình của nhiên là người bắt cóc gọi điện xong tâm trạng rất tốt, đang chuẩn bị thưởng thức bữa ngon. Vừa quay đầu lại thì thấy ở cửa không biết từ bao giờ đã đứng đó một cô bé xinh xắn như búp bê. Bên cạnh còn có một con mèo mướp vàng béo. Mắt gã đàn ông lập tức sáng lên. Con nhóc này mặc đồ đẹp thế kia, nhìn qua là biết con nhà giàu rồi. Đúng là món hời tự tìm đến cửa mà. Hôm nay trúng số độc đắc rồi. Đại ca, con nhóc này ký ức không mấy tốt đẹp vùa vào đầu gã đàn ông. Cảm giác sợ hãi khi bị kẻ nhóc con này nhấc bổng bằng một tay lại một lần nữa hiện lên. Chắc chắn là do tao say rượu nên bị ảo giác rồi. Đúng vậy, chắc chắn là như thế. Hôm nay vừa hay trả thù rửa hận luôn. Đại ca anh Minh,
Chúng ta sẽ bắt luôn cả nó nữa. Tìm cách liên lạc với gia đình nó đòi thêm lời vừa dứt chuộc. Hai gã đàn ông đồng thời từ bên hông rút ra một dụng cụ sáng loáng. Không xong rồi Thiển Thiển, bọn chúng có hàng nóng. Thiển Thiển cũng bị cái thứ sáng loáng kia làm cho giật mình. Hai gã đàn ông với bộ mặt dữ tợn lao về phía Thiển Thiển và Chuân Chuân như sói đói. Cậu bé ở trong góc lo lắng cố sức vùng vây, nhưng sợi dây thừng đã trói cậu thật chặt. Trong chớp mắt, chỉ nghe thấy mấy tiếng bộp bộp trầm đục. Giây trước hai gã đàn ông còn đang hùng hổ, giây sau đã ngã nhào trên nền mới mốt măng rồi. Thiển Thiển nghiêng đầu, vẻ mặt ngây thơ đáng yêu. Quả nhiên là yếu quá đi. Cái sinh vật yếu ớt này mà lại có thể thống trị. Vừa rồi cái đồ chơi đó chỉ là dụng cụ cấp thấp nhất của con người thôi. Họ thậm chí còn có loại đồ chơi có thể hủy diệt cả hành tinh này đấy. Sau này chúng mình tuyệt đối không được khinh địch đâu. Tớ biết rồi mà. Chuân Chuân, giây tiếp theo, sự chú ý của hai đứa nhỏ ham ăn đã hoàn toàn bị một người một mèo lao đến bên bàn, ăn như vũ bão. Chẳng mấy chốc hai con gà rán thơm phức, chỉ còn lại một đống xương. Thiển Thiển xa xa cái bụng nhỏ tròn vo, mãn nguyện ở một cái. Thịt này ngon thật đấy. Chỉ tiếc là một con thì ít quá, không đủ cho tớ ăn. Lần sau chúng mình sẽ mua nhiều hơn nhé. Không còn sớm nữa đâu, hay là mau quay về Chuân Chuân ơi. Sao tớ cứ cảm thấy như là quên mất chuyện gì đó ấy nhỉ? Thiển Thiển và Chuân Chuân trong góc vẫn còn trói một cậu bé. Hai đứa quay đầu lại, vừa vặn đối diện với một đôi mắt đen láy như mực. Khuôn mặt nhỏ của Thiển Thiển bỗng Chuân Chuân ơi, xong đời rồi. Vừa rồi có phải là chúng mình đều bị anh ấy nhìn thấy hết rồi không? Thiển Thiển đừng sợ, cậu ấy cũng chỉ là một đứa trẻ thôi. Lời của trẻ con thì người lớn sẽ không tin đâu. Cuộc trò chuyện giữa chúng mình cậu ấy không nghe thấy được đâu. Bé bước đôi chân ngắn củn, chạy lạch bạch đến trước mặt cậu bé. Chỉ vài cái đã tháo được những sợi dây thừng thô ráp trên tay chân cậu bé ra. Cậu bé gỡ miếng băng dính trên miệng mình ra. Em gái nhỏ, cảm ơn em. Không có gì đâu ạ. Anh ơi, anh mau về nhà tìm cha mẹ đi nhé. Em gái nhỏ ơi, muộn thế này rồi sao em lại ở đây một mình? Cha mẹ em đâu rồi? À, em sống ở ngay gần đây thôi. Em cùng với con hổ nhỏ của em ra đây chơi à? Anh ơi, anh mau đi đi. Hoắc Quân Từ chống vào tường đứng dậy. Vừa mới bước ra một bước, dáng người đã loạng choạng. Đôi lông mày lập tức nhíu chặt lại. Thiển Thiển vội vàng đỡ lấy cậu. Anh ơi, anh chân em bị chặt rồi. Vậy để em đưa anh về nhà nhé. Không cần đâu, anh không biết đây là đâu nữa. Nhà anh chắc là ở cách đây không gần. Em gái nhỏ ơi, em chỉ cần đưa anh đến đồn cảnh sát gần nhất là được rồi. Lại là đồn cảnh sát sao? Ba chữ này giống như lời nguyền vậy, khiến cơ thể nhỏ bé của Thiển Thiển không được đâu. Thiển Thiển không thể đi được, nhưng mà Thiển Thiển nhìn dáng vẻ đau đớn của Hoắc Quân Từ, lại không nỡ bỏ mặc cậu ấy ở lại đây một mình. Chuân Chuân ơi, không sao đâu mà. Chúng mình cứ đưa anh ấy đến cửa đồn cảnh sát thôi. Sau đó lập tức chạy đi luôn. Lần trước chúng mình cũng từng đến cửa đồn rồi còn gì. Được rồi, đi thôi. Bé con và mèo mướt giúp người gặp nạn.